tiền về về dùng vào mục đích gì ở công việc của do gia đình mình không hả chú? Thế thế mà chú không biết nhỉ? Mà con bảo đi làm, thế thì làm những việc này mà con có việc gì mà con phải đi vay anh Dũng với số tiền như thế hả con? À, thì vài hôm trước con có gặp một số vấn đề nên là con cũng vay anh chị ấy để giải quyết đấy mà bố. Nay mình trồng nốt ngô này đó, mình tìm hàng bán, làm quanh quẩn thế này, nhưng chẳng có thu nhập.
nhỉ, mà không biết vợ mình không biết đi đâu, đi từ sáng tới giờ, nhà cửa thì bề bộn, chả thấy dọn dẹp gì cả. Mà buổi sáng thì cái đấy đi rồi, nó thấy trưa rồi mà vẫn chưa thấy về nhỉ, không hiểu sao nhỉ. Mà tôi thấy đang ngồi nước đấy, ngựa là vẫn thấy còn, mà không biết người là thấy đi đâu, biết đi đâu. Như này, ở trong nhà quét dọn dẹp nhà cửa một tí đã. Ai gọi mình này? Tắt máy đi. Ai vậy nhỉ? Ơi nhỉ? Ai gọi mình nhỉ? Mình thử gọi lại xem nào. Alo? Cháu à? Cháu gọi chú có bị gì à? Cháu à? Tình hình vâng. Tình hình dạo này công việc của cháu như thế nào? Cháu cảm ơn chú, thì công việc của cháu dạo này vẫn bình thường ạ chú ạ. Thế à, thế là tốt rồi. Mà cháu hỏi gọi điện cho chú có bị gì không hả cháu? Không có cái gì đâu chú ạ, cháu gọi điện lâu ngày không hỏi thăm sức khỏe chú và gia đình thôi. Chú và gia đình vẫn khỏe hết chứ ạ? Vâng, cảm ơn cháu, chú cùng là gia đình vẫn khỏe cháu. Cảm ơn cháu hỏi thăm nhé. Chú ơi, cháu có một số việc cần trao đổi với chú. Mà có bị gì hả về cháu? À, chú ơi, Dạ, có bị gì cháu? vừa rồi anh Luyện cũng sang bên nhà cháu cũng hỏi cháu vay ít tiền cũng khá khá đấy. Cháu hỏi chú xem là chú có biết là anh vay cái số tiền về về dùng vào mục đích gì ở công việc của do gia đình mình không hả chú? Ơ, thế thế mà chú không biết nhỉ? Cháu thường em Luyện trao đổi với chú và gia đình nhà chứ. Em mấy vay cháu mấy chục triệu á. Nhỉ, thế mà đi vay tiền thế mà chú không biết nhỉ? Cháu cứ tưởng là em trao đổi với chú nên là cháu cũng có hỏi em nên là cháu cho em vay, cũng cho em vay tiền rồi. Đúng không? Nhỉ, rồi. Nhưng mà cháu à, lúc em luyện đi vay tiền cháu ấy, em ấy có nói vay tiền nhằm mục đích gì không hả cháu? Em Luyện em cũng nói là bảo là về và gia đình có việc gấp cần dùng đến tiền nên là cháu sẽ vay mấy chục triệu ấy. Thế à? Vâng. Rồi, cảm ơn cháu cho chú biết cái chuyện này. Rồi để chú gọi điện cho Luyện đã. Có gì chú sẽ gọi cho cháu sau. Cháu nhé. Vâng. Cháu cảm ơn chú nhé, cháu chào chú nhé. Mà mà không biết nó dùng tiền vào đâu mà vay thằng Dũng cả mấy chục triệu mà không biết được. Mà hay là nó ở với cái ai ấy, cái vọng là nó mới phải dùng, có chuyện gì mà nó mới phải dùng đến số tiền nhiều như vậy mà nó phải như vậy. Mà
lương của nó thì cũng được khá khá, không đến nỗi nào mà lại như thế, mà đùng một cái là đi vay mấy chục triệu là về giải quyết được cái vấn đề gì nhỉ? Nhằm mục đích gì mà nó không, trước thấy nó bảo là có số tiền gửi tiết kiệm ở chỗ mẹ nó cơ mà sao bây giờ lại đùng một cái là đi vay tiền một số tiền lớn như thế này thì là thế nào nhỉ? Mà chuyện nó đi vay tiền không biết mẹ nó có biết với nó không? Hay là cả hai mẹ con đi vay tiền về làm công việc gì mà lại giấu mình nhỉ? Không được, mình phải gọi điện cho nó xem như thế nào đã. Mà dạo này nhà này không thấy chị một thấy về nhà. Số máy quý khách vừa gọi không đúng, xin vui lòng kiểm tra lại hoặc liên hệ số 198 để được hỗ trợ. Mà lại khó gọi cho nó không được chứ. Con với lại cãi mà hết có việc cần thì gọi, cứ không thuê bao không gọi được, không biết hiểu tại sao thế này là không được. Mà mình gọi điện thì nó không được liên lạc được, mà không biết tại sao nó lại vay số tiền lớn thì giải quyết vấn đề. Mà sợ nó vay tiền mà lúc này mấy chục triệu, mà đến lúc đến mấy trăm triệu thì mình biết làm thế nào đây? Không được, không được, mình phải đi tìm gặp nó đây. Khác qua đó, ông nhặt ý ra để anh đi máy phát được. Em bỏ lại. Công nhận cây này, cái bé mà nhiều bí em nhỉ? Nó rộng quá mình không nhìn thấy Không quả. để ý ấy. Ra mất mấy quả hôm nọ mình cắt đi, không cắt hết. Hôm nay có nhiều hơn. Các bạn hãy ý đi. Nhặt bí ra rồi để anh bật máy phát. Vẫn phải sót nhiều này. Không nhận nhiều bí thật đấy. Nó rộng quá mình không để ý.
may là vừa xong hết xăng luôn. May quá. Anh phát xong rồi em ạ. Cũng vừa hết xăng luôn. Để em gom quả đi xong về. Mà cái xe nó ở trên gì vậy? Thì chẳng nó ở đây đâu. Hôm nọ anh cũng cắt đi chợ một lần rồi mà không nhận. Hôm nọ em cắt bí kiểu gì mà sót nhiều thế. Xem nó rậm mà em tìm những thấy. Chỉ gọn rồi xong mang về. Nhiều bí non quá mà. Cắt cái này cũng sót thật đấy. Non là ăn ngon mà. Bí này non này ăn cũng ngon đấy. Ăn mấy quả này to. Và Có tí để anh lấy về nấu luôn đấy. hèn phát. Thấy sót mất quả này. Rồi. Bác ạ. Mà con bảo đi làm. Thế thì tập những việc này á. Thì cũng hết giờ làm rồi mà bố. Con cũng chỉ xuống đây không tranh thủ hộ cô ấy một lúc này thôi mà. Mà bố mới trên nhà xuống à? Mà bố chả hiểu con dùng điện thoại kiểu gì nữa. Mà bố gọi điện bao nhiêu cuộc mà lúc nào cũng là thuê bao. Bố chả gọi được cho con. Nên như thế nào nhỉ? À bố gọi cho con à? Thì chắc là sáng nay cái đội của bọn con đi tuần vào trong xóm trong ấy. Chỗ đấy cũng sóng chập chờn mà. Chứ điện thoại con có bị làm sao đâu mà bố? Anh bảo anh với bác vào trong trò chơi ngồi uống nước đi. Trời ở đây ngoài này cũng nắng nữa. Mà thôi bố con mình vào trong kia ngồi uống nước nói chuyện bố ạ. Con ra đây. Có cần ra cho nữa đâu. Bố có chuyện muốn nói với con. Dạ vâng ạ. Em dọn xuống đây. Vâng. Anh ơi, anh cứ cho bác ra trò ngồi uống nước đàng hoàng đã. Thôi, không cần đâu. Bác cứ ra trò ngồi uống nước xong nói chuyện mà bác. Có chuyện gì thì bố cứ ra kia ngồi uống nước nói chuyện đàng hoàng bố. Thôi không đàng hoàng gì. Đừng lúc này nữa. Thôi, mà sao bố lúc nào gặp con bố cũng nóng tính thế là sao nhỉ? Mà bố có việc cần muốn nói với con. Việc gì bố cứ từ từ nói, sao bố cứ sồn sồn lên thế? Bố có chuyện này muốn hỏi con này. Dạ vâng, có chuyện gì bố cứ hỏi đi ạ. Thế sao con vay tiền đúng nhằm một mục đích gì và còn giải quyết việc gì vậy con? Mà sao bố lại biết chuyện đấy ạ? Cái gì mà bố chả biết. Những cái chuyện của con toàn là cho bố thôi. Chuyện con làm sao bố không biết. Thì con cũng có muốn giấu bố đâu. Chỉ là con lên nhà thấy mẹ bảo là bố đi làm rồi, làm ăn sai rồi nên là con không gọi điện cho bố nữa. Con cũng có việc đột xuất nên con mới mượn anh chị ấy một thời gian thôi mà. Với lại con cũng đi trả anh chị ấy rồi bố ạ. Mà trả gì mà trả? Hôm nay anh Dũng vừa gọi điện cho bố đây. Thế con vẫn còn có ý định để nói dối bố à? Mà con có việc gì mà con phải đi vay anh Dũng với số tiền như thế hả con? Thì vài hôm trước con có gặp một số vấn đề nên là con cũng và anh chị ấy để giải quyết đấy mà bố. Mà sao anh ấy lại gọi điện cho bố nhỉ? Mà sao con cần tiền gì vậy mà phải đi vay người ta cả mấy chục triệu hả con? Thế bản thân con lương hàng tháng của con đâu? Thì bố cũng biết công việc của bọn con đấy. Đôi lúc thì thấy hoàn cảnh gặp khó khăn thì hỗ trợ này nọ với lại bạn bè nữa. Thì lâu lâu cũng tụ họp nên là con cũng có tích trữ được bao nhiêu lắm đâu mà bố. Bố cũng hỏi mấy con rồi, cũng từ lâu rồi con chưa dành dùng được ít tiền tiết kiệm nào rồi đấy, mà không biết con tự cất hay là con chi tiêu vào những gì hay là một cái gì mà không biết, bố không biết được mấy con ấy. Mà bố thấy bất ngờ thôi, từ trước tới giờ bố có thấy con dùng số tiền lớn như thế này đâu, mà đợt này thấy anh Dũng gọi điện về bảo con vay số tiền lớn ấy, cho nên bố phải gọi điện tìm để gặp con ấy. Bố ạ, bản thân con làm gì con tự biết, nên bố hãy tin tưởng ở con. Miễn sao con làm những việc gì không vi phạm đến pháp luật là được bố ạ. Mà cái số tiền con mượn anh Dũng ấy, mai kia con sẽ trả bố ạ, nên bố không phải lo nữa. Trả cái gì mà trả?
tiền lương con có tích chữ được đâu, mà sao ông bố có phải lo chứ? Với lại cái số tiền con vay anh ấy thì con cũng chưa dùng đến ạ. Bởi vì mai con sẽ đi trả anh chị ấy bố ạ, nên là bố không phải lo được. Mà con làm gì thì làm, cũng từ lâu rồi, tiền nong tiền lương con trả, dành dùng tí con được tí nào cả. Con được rồi thì hàng ngày con vẫn ăn cơm ở trên cơ quan, mà số tiền này con dùng vào mục đích gì, xong lại con đi vay lại thì thêm tiền người khác không thì sao hả con? Bố biết bố của con đấy, cũng có được bao nhiêu đâu, với lại phải tăng lại nữa, lâu lâu bạn bè tụ họp thì được mấy được mà bố. Bố cứ yên tâm đi. Còn số tiền con vay anh Dũng ấy, mai con sẽ đi trả anh chị ấy. Với lại bây giờ bố cứ về nhà đi. Không có chuyện gì bố cứ xuống đây. Con chịu bố rồi đấy. Mà con đi ở đây suốt à? Vâng. Thì bố cứ có đồng ý cho bọn con đến với nhau đâu. Nên là con cứ ở đây rồi bố ạ. Được rồi, bây giờ bố không muốn nói nhiều nữa, mà số tiền con vay anh Dũng con lo mà trả đi, từ giờ trở đi thế có chuyện gì, chuyện to hay chuyện nhỏ, con vay tiền ai con phải nói với bố, không được như thế đâu. Dạ vâng, con biết rồi bố. Thôi, bố cứ về đi. Với lại bố cứ yên tâm đi. Cái số tiền của anh Dũng thì mai con sẽ đi trả. Với lại hôm nay con cũng tính đi trả anh chị ấy rồi. Chỉ là hôm nay trên cơ quan con có công việc đột xuất nên là con không có thời gian đi thôi bố ạ. Thôi, bố cứ đi về nhà đi ạ. Lo mà lo số tiền đấy trả anh Dũng nhá. Dạ vâng ạ, con biết rồi bố ạ. Bố về cẩn thận ạ. Thôi, dọn đồ xong nghỉ đi ạ. Em à, xong chưa? Hôm nay cắt là những cái lá này để hai đứa tắm lợn. Ăn là đi á. Cái lá của nó được nó ăn. Ừ, con lợn nó ăn đấy nhỉ. Anh này, Ừ. cái số tiền hôm qua em đưa anh ấy, sao anh không đi trả anh ấy đi? Vẫn để bố biết bố xuống đây. Ừ, thì hôm nay anh đi anh cũng cầm đi tính trả cho anh chị ấy, nhưng mà sáng đi sợ cô Thóc muộn học đấy, muộn giờ học nên là anh cũng vội vàng quá, phải chạy ra cơ quan, quay về anh cũng ghé vào trong đấy định đưa cho anh chị, nhưng mà thấy cửa đóng nên là không ai ở nhà, nên là anh lại về đây luôn. Ai ngờ anh ấy lại gọi cho bố anh. Không gặp được anh ấy sao anh không gọi điện trước? Ừ, thì anh cứ nghĩ anh chị ấy thì cũng không cần gấp nên là cũng có ai biết đâu được ấy, thì anh lại cần anh gọi cho bố anh. Để anh cần tiền làm gì mà nhiều thế. Lần sau nếu mà anh vay ai ấy, anh mang trả không trả được thì anh cũng phải gọi điện cho anh ấy trước. Anh mới biết bố lại xuống đây ấy. Ừ, có nhiều việc quá nên là anh quên mất. Là để anh lấy cái sọt ạ. Mà chắc lấy cái lá nó xanh xanh thôi mà. Cái lá già này mình cũng lấy ít. Ừ. Nó vẫn xanh. Em này, dù bố anh có nói gì thì anh cứ để ngoài tai đi nhé, đừng có nghe theo những lời bố anh nói nhé. Mình có để ý gì đâu anh. Sao anh lấy tiền ấy, cái tiền hôm qua anh bảo anh mang đi nghỉ luôn nhé. Ừ, anh cũng bất cẩn quá anh quên mất. Lại thời gian này nhiều việc quá đi. Tôi phân cái này ra rồi. Ừ, có bị mục ấy. Kia cắt kìa. Tấm hồ héo.
thì rộng quá, để ra mình làm cỏ được xong mình chăm ấy thì nó vẫn tốt đấy, vẫn cắt được ngọt ngọn đi chợ bán được ạ. nó bám trên cỏ ấy, bám đất được là nó Nó vàng đấy rồi rồi có phân đấy, thì cứ bón phân thường. Đấy. vay tiền thì anh có biết không? À, chuyện anh vay tiền thì anh không kể cho mẹ biết đâu ạ. Mà em cũng đừng suy nghĩ gì nhiều. Chắc là chú anh Dũng ấy, thì anh đợt này vay nhiều tiền hơn mọi khi, nên là cũng như anh kinh doanh hay làm cái gì, nên là cũng muốn hỏi ý kiến hai cô chú xem thế nào, xem là anh có đầu tư gì không thôi. Hôm qua anh vay em quên mất, không được bảo anh chị ấy là không được gọi điện cho bố mẹ anh, em cũng mảng quên mất. Mà anh vay số tiền lớn như thế, tất nhiên anh ấy phải hỏi cho rõ ràng rồi, nên là mới hỏi cho gọi cho bố anh ấy. Em cũng đã bảo anh trước rồi, chuyện của em phát tự lo. Anh cũng thấy sốt ruột đấy, với lại đợt nọ xuống đây cái bà kia ghê gớm quá, nên anh cũng sợ bà ấy xuống đây gây khó dễ cho em ấy. Với lại bây giờ cũng xong xuôi hết rồi, thôi không nhắc đến chuyện đấy nữa em ạ. Rất là không nhắc nữa, nhưng mà bây giờ đi vay tiền cho em ấy, bố anh biết ấy, bố anh lại xuống đây nghĩ em thế này thế nọ. Sống cùng em ấy, em lại thuộc anh để vay tiền ấy. Thôi em đừng có suy nghĩ xa xôi như thế, mà thôi tóm lại là em cũng đừng để ý đến những cái lời nói của bố anh làm gì cả. Với lại cái lúc anh vay tiền cho anh trai anh ấy thì anh có nói bảo là vay tiền cho em đâu, nên là em không phải lo vấn đề đấy đâu. Thì em cũng sợ bác trai lại biết, sợ anh vay tiền cho em ấy, nên là bác ấy mới xuống đây. Thôi kệ đi, dù sao mọi việc nó cũng xong xuôi hết rồi. Thôi bây giờ mình hộ nhau lấy nốt cái chỗ lá này, xong là lên nhà hộ nhau nấu cơm ăn thôi bạn, cũng muộn rồi đấy. Nhặt mới được rồi anh ạ. Phải lấy nốt cái kia đấy thì nó tốt đấy. Em lấy cái gì về đựng bí chưa? Nó hết vào rồi đấy, nhiều phết đấy, nhưng mà em có bê nổi không đấy? Em cứ lấy rau ra chứ. À, lần nữa các bác đi ra ruộng ấy, thì bảo các bác lấy về cho trông được em ạ, mình đỡ phải dọn. Bảo bác đấy, ngon đấy. À, anh thấy mấy cành này thì lá nó xanh tốt quá, nên là lấy nốt. Ừ được rồi, anh vào bây giờ rồi. Ăn một rổ bí này, ăn như khi nào mới hết. Rồi, đấy mình phát một cái, toàn có bí rồi. Ui, không, em cầm máy vào cho anh. Tôi để tạm trên này em nhỉ? Máy này anh có giỏ giả các bác luôn. À, em đưa đây để em cất vào đây. Để lúc nữa ăn cơm nước thì nói cho anh đi giả các bác. Mình ra kia rửa chân tay đi em.